Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh bao để ăn sáng rất là ngon. Đó là món bánh bao xá xíu. Phần vỏ ngoài vừa mềm vừa xốp. Phần nhân xá xíu với phần nước sốt rất là ngon. Bằng những nguyên liệu đơn giản và rẻ tiền, cô bác, anh chị và các bạn dễ dàng thành công với món bánh bao này. Trước tiên, mình cần phải chuẩn bị phần bột chua trước. Hana sử dụng 65g nước, thêm vào 8g giấm trắng, 12g dầu ăn, khuấy đều lên. Sau đó rây vào 100g bột mì số 8. Trộn đều phần hỗn hợp bột chua này lên và bọc kín lại để bên ngoài khoảng 12 tiếng. Thông thường, để làm bánh này, Hana thường trộn bột chua vào lúc 6 giờ chiều. Qua ngày hôm sau, 6 giờ sáng là mình có thể làm bánh cho gia đình của mình. Phần sốt xá xíu của mình sẽ gồm có 1 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê hắc xì dầu, 1 muỗng cà phê dầu me, 2 muỗng cà phê dầu hào, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay và 1,5 muỗng canh đường cát. Khuấy đều lên và để qua một bên. Làm nóng 1,5 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho vào 10g hành lá và 10g hành tím, phi cho tới khi hành thơm. Tiếp tục thêm vào 20g gừng cắt sợi, xào cho tới khi gừng thơm và thêm vào 70g nước, nấu cho tới khi phần nước này sôi. Khi nước sôi, cho hết chén gia vị lúc nãy mình đã chuẩn bị sẵn vào, trộn đều và nấu sôi trở lại. Nấu khoảng thêm 2 phút nữa thì mình sẽ vớt vỏ xác gừng và xác hành. Để tạo độ sánh cho nước sốt thì mình sẽ dùng 7g tinh bột bắp, 5g bột năng và 2 muỗng canh nước. Hỗn hợp bột này cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ vào một lần. Mình chia làm 3 lần, vừa đổ vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp sạch lại và trong thì mình tắt bếp. Cho vào một cái tô nhỏ 1 muỗng cà phê dầu ăn, sau đó cho phần nước sốt này vào để cho thật là nguội. Mình thêm dầu ăn như vậy thì phần nước sốt sau khi hấp sẽ bóng đẹp hơn. Khi nước sốt nguội hoàn toàn thì mình thêm vào 120g thịt xá xíu. Phần thịt xá xíu này Hana đã chia sẻ cách làm rồi, cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo. Mình sẽ trộn cho phần thịt và phần nước sốt thật là hòa quyện. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể làm trước và để trong tủ lạnh. Thứ 6 tuần trước, Hana có chia sẻ món bánh bao trứng muối nhân tan chảy rất là ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nào mà chưa xem, mình có thể tham khảo. Qua ngày hôm sau, mình sẽ đi trộn phần bột. Hana sử dụng 50g đường cát, 6g lòng trắng trứng gà, 2g bột khai và 1 muỗng canh nước. Khuấy đều phần hỗn hợp này cho thật là hòa quyện.
Bột khai là một nguyên liệu không thể thiếu trong công thức này, giúp cho bánh nở xốp và nứt mặt. Nếu không có, bánh sẽ không ngon. Khi đã khuấy đều phần hỗn hợp này thì mình sẽ rây vào 100g bột mì số 8. Trong công thức này bắt buộc dùng bột mì số 8, không có dùng bột mì đa dụng. Và 6g bột nổi. Phần bột chua hôm qua mình đã chuẩn bị, mình chỉ cần cho vào 120g, mình đừng cho hết. Trộn sơ phần hỗn hợp này lại, sau đó mình sẽ đem đi nhồi 12 phút. Sau 12 phút, tắt máy lấy bột ra, nhồi sơ phần bột này lại, bọc kín và để khoảng 10 phút cho bột nghỉ. Trong khi chờ bột nghỉ thì mình sẽ đi chuẩn bị phần nước sôi. Mình sẽ chuẩn bị ít nhất là nửa xửng nước sôi, nước không được ít quá. Vì nếu nước ít quá sẽ không đủ hơi nước để bánh nứt mặt. Sau 10 phút, lăn dài khối bột ra và chia làm 7 phần bằng nhau. Dùng mu bàn tay vừa ấn vừa xoay bột thành một khối tròn. Mình sẽ làm lần lượt như vậy cho tới viên bột cuối cùng và bọc kín lại, tiếp tục để thêm khoảng 10 phút. Sau 10 phút mình sẽ lấy viên bột đầu tiên ra, ấn dẹp và cán tròn. Đối với món bánh bao xá xíu này, cô bác anh chị và các bạn nhớ cán phần rìa mỏng, phần chánh giữa hơi dày một xíu, để một chút bánh nở không bị xì nhân phía đáy. Mình sẽ cán bột thành hình tròn có đường kính khoảng 10 cm, sau đó cho nhân vào ém chặt lại và gối.
Sau khi gói bánh xong thì mình sẽ đi hấp bánh liền, không cần phải ủ. Khi nước thật sôi, mình sẽ cho xửng bánh lên hấp ở lửa lớn khoảng 12 phút. Sau 12 phút thì mình tắt bếp và lấy bánh ra. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp 12 phút. Mình lấy bánh ra, khỏi cần phải để thêm 3 phút giống như làm bánh bao kim sa. Vỏ bánh thì nở bông, nứt mặt, phần nhân thì chảy ra ngoài, trông rất là hấp dẫn. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ để lại cho Hana một bình luận, một like và một đăng ký để Hana có thêm động lực chia sẻ những món ăn ngon tới cho cô bác, anh chị và các bạn. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.